tuần từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 9. Fed quyết định giữ lãi suất cận 0% sau cuộc họp chính sách trong 2 ngày 21-22 tháng 9. Các quan chức Fed kỳ vọng sẽ sớm bắt đầu giảm chương trình mua tài sản hàng tháng, dự kiến sẽ được thông báo vào tháng 11 và bắt đầu thực hiện từ tháng 12 2021. Ngày 16 tháng 9, Trung Quốc chính thức đệ đơn xin gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Ngân hàng Phát triển châu Á ADB dự báo GDP Việt Nam năm nay tăng trưởng 3,8%, thấp hơn rất nhiều so với con số 6,7% so với hồi đầu năm. Đây đã là lần thứ 3 ADB hạ dự báo tăng trưởng của Việt Nam. Thị trường kim loại toàn cầu chấn động bởi bom nợ Evergrande. Kính chào quý nhà đầu tư, quý vị đang theo dõi bản tin tuần được thực hiện bởi chứng khoán NH Việt Nam. Vừa rồi là những thông tin nổi bật trong tuần qua. Còn bây giờ chúng tôi muốn đề cập đến một cái tên chiếm sóng nhiều nhất trên thị trường tài chính toàn cầu tuần qua, không chỉ tại Trung Quốc mà cả thế giới. Đó là trái bom nợ mang tên Evergrande, tập đoàn phát triển bất động sản lớn thứ hai Trung Quốc với số dư nợ nhiều nhất thế giới, đang đứng trước nguy cơ phá sản. Điều gì khiến niềm tự hào một thời của ngành bất động sản Trung Quốc ngập trong nợ nần như vậy? Anh Hoàng có thể lý giải nguyên nhân của vấn đề này được không ạ? Vâng, cảm ơn Nga. Theo ý kiến chủ quan của cá nhân mình thì cái gốc rễ của vấn đề mà Evergrande đang phải đối mặt chính là do tham vọng quá lớn từ phía các ông chủ. Do đó trong nhiều năm qua, Evergrande liên tục vay nợ thêm rất là nhiều tiền để đầu tư ở rất nhiều lĩnh vực khác nhau mà Evergrande không có thế mạnh. Ví dụ như là sản xuất xe điện này, thể thao này, công viên giải trí này, thực phẩm này, nước giải khát, nước đóng chai, vân vân. Bên cạnh đó thì trong một vài năm qua thì Evergrande cũng tích lũy rất là nhiều quỹ đất mà chưa thể chuyển hóa được thành tiền mặt trong ngắn hạn. Trong khi đó thì trong vòng 2 năm qua thì thị trường ở Trung Quốc đã gặp rất nhiều khó khăn bởi nhiều lý do khách quan. Thứ nhất là chính phủ Trung Quốc đã siết chặt đối với lĩnh vực bất động sản để kiềm chế giá nhà đất đang tăng quá nhanh và số dư nợ của các công ty bất động sản cũng tăng mạnh. Do đó thì họ đã khống chế số dư nợ tối đa mà các công ty bất động sản được phép vay. Và thứ hai là cái chính sách kiểm soát Covid không khoan nhượng của chính phủ Trung Quốc, tức là Zero Covid thì đã khiến cho ngành bất động sản, xây dựng và rất nhiều ngành nghề khác bị chậm tiến độ và chịu ảnh hưởng rất là nặng nề. Dạ vâng ạ, hiện nay thì có rất nhiều nhà đầu tư đang lo lắng về khả năng Evergrande sẽ bị phá sản, thì không biết anh nghĩ sao về khả năng này ạ? Thực ra thì theo ý kiến của chúng tôi thì cũng có một vài lý do để chúng ta tin tưởng rằng Evergrande sẽ không phá sản. Thứ nhất là các cái tài sản mà Evergrande đang nắm giữ thì mang tính bền vững hơn rất là nhiều. Đó là các bất động sản và các quỹ đất mà Evergrande đang nắm giữ. Nó khác xa với cả các cái loại tài sản tài chính. Theo báo cáo tài chính năm ngoái năm 2020 thì giá trị ghi sổ của các bất động sản mà Evergrande đang nắm giữ đang chiếm tới 68% tổng tài sản của Evergrande. Mà như các bạn đều biết, bất động sản tại Trung Quốc và Việt Nam trong nhiều năm qua đều trong xu hướng tăng, hoặc ít nhất là chỉ đi ngang thôi chứ ít khi giảm. Do đó thì cái giá trị thật của bất động sản mà Evergrande đang nắm giữ thậm chí có thể lớn hơn cái giá trị ghi sổ rất là nhiều. Nói một cách ngược lại thì hiện tại chính phủ Trung Quốc đang siết chặt lĩnh vực bất động sản. Lý do chính cũng là bởi vì giá bất động sản đang tăng rất là cao. Do đó thì trong ngắn hạn mình nghĩ rằng Evergrande có thể thỏa thuận được với các chủ nợ để giãn nợ, và trong trung hạn thì bán bớt một phần các cái tài sản của mình đang có và sử dụng số tiền đó để trả nợ, hoặc là tiếp tục thực hiện các dự án để có thể thu được tiền về. Dù sao thì trong cái tình huống hiện tại thì mình nghĩ rằng việc các chủ nợ ép Evergrande quá thì cũng không mang lại lợi ích gì cho họ cả. Và bản chất là Evergrande vẫn đang nắm được các cái tài sản mà có giá trị tương đối là cao. Điểm thứ hai là chúng ta hoàn toàn có thể kỳ vọng là chính phủ Trung Quốc sẽ không để Evergrande phá sản, bởi vì Evergrande là một tập đoàn rất là lớn ở Trung Quốc mà theo tiếng Anh người ta gọi là too big to fail ấy. Tạm thời không nói về các trái chủ và các nhà đầu tư cổ phiếu, bởi vì chúng tôi cho rằng họ là những nhà đầu tư nên họ đã hiểu được các vấn đề về rủi ro của thị trường, nên họ phải chấp nhận các cái rủi ro đó. Tuy nhiên thì rất nhiều ngành nghề khác cũng sẽ chịu ảnh hưởng theo, ví dụ như là giá bất động sản có thể giảm này, giá hàng hóa có thể giảm này. Do đó thì ngành xây dựng và vật liệu xây dựng này cũng sẽ bị chịu ảnh hưởng theo này. Các ngân hàng thì sẽ chịu ảnh hưởng về nợ xấu này, và một lượng không nhỏ các nhân viên sẽ bị thất nghiệp. Tất nhiên là về mặt truyền thông ấy, thì chính phủ Trung Quốc cũng như là bất kỳ một chính phủ nào họ cũng sẽ không bao giờ nói rằng họ sẽ cứu một tập đoàn nào cả, bởi vì nó sẽ tạo một cái tiền lệ rất là xấu cho các cái công ty khác. Tuy nhiên thì mình vẫn nghĩ rằng đó chỉ là một cái phương pháp truyền thông mang tính tâm lý thôi, và đến một thời điểm nào đó thì mình tin rằng chính phủ Trung Quốc vẫn sẽ phải vào cuộc.
Dạ vâng, như vậy thì theo anh Hoàng thì xác suất để Evergrande bị phá sản là không cao đúng không ạ? Đúng rồi. Nhưng trong một trường hợp xấu nhất xảy ra, để các nhà đầu tư có thể đề phòng và có một phương hướng xử lý, thì giả sử như Evergrande phá sản thật thì liệu có một cuộc khủng hoảng dây chuyền lên ngành bất động sản cũng như là tài chính toàn cầu không ạ thưa anh? Trong trường hợp mà Evergrande phá sản thật thì trước mắt thì nó cũng không có tác động gì trực tiếp đến nền kinh tế của Việt Nam cả. So với Evergrande thì tỷ lệ nợ xấu của các doanh nghiệp Việt Nam vẫn ở mức khá là thấp. Cụ thể thì tỷ lệ nợ vay trên vốn chủ sở hữu của Evergrande trong những năm qua thì đều trên là 200%. Trong khi đó các doanh nghiệp Việt Nam thì chủ yếu là dưới 100% thôi. Còn câu hỏi là việc Evergrande khủng hoảng có kéo theo sự khủng hoảng dây chuyền tại thị trường Trung Quốc hay không thì theo cá nhân mình, cái quan trọng nhất đó là nhìn vào giá của bất động sản. Nếu giá bất động sản không giảm hoặc là chỉ giảm nhẹ thì việc Evergrande khủng hoảng nó chỉ là vấn đề của một mình Evergrande thôi. Việc họ kiểm soát dòng tiền không tốt, vay nợ tràn lan và đầu tư mạo hiểm tràn lan thì việc họ phá sản là điều tất yếu thôi. Và trong cái tình huống đó thì mức độ lan tỏa của sự kiện này là thấp. Tuy nhiên nếu cái vụ Evergrande kéo theo sự suy giảm nghiêm trọng của giá bất động sản tại thị trường Trung Quốc thì cái mức độ lan tỏa nó sẽ lớn hơn rất là nhiều, bởi vì giá tồn kho của rất nhiều doanh nghiệp bất động sản sẽ giảm xuống, kéo theo giá trị doanh nghiệp giảm, và khi mà doanh nghiệp bất động sản bị ảnh hưởng thì rất nhiều các cái ngành nghề khác sẽ bị ảnh hưởng theo, ví dụ như là xây dựng, vật liệu xây dựng hay là nợ xấu của các ngân hàng cũng bị ảnh hưởng. Tuy nhiên thì chúng tôi đánh giá cái khả năng giảm giá mạnh của bất động sản là không cao, bởi vì cái đặc trưng của các nước đang phát triển giống như Trung Quốc và Việt Nam đó là tốc độ đô thị hóa nhanh, tăng trưởng cao và cái tầng lớp trung lưu thì ngày càng tăng lên rất là nhiều. Do đó thì cái nhu cầu bất động sản rất là lớn. Do đó thì giá bất động sản trong tương lai chúng tôi cho rằng có thể giảm nhẹ hoặc là đi ngang, chứ cái khả năng giảm mạnh là rất là khó. Tuy nhiên nếu trong trường hợp Evergrande mà phá sản thật dù nó không để lại một cuộc khủng hoảng dây chuyền, nhưng chúng tôi cho rằng nó vẫn sẽ để lại rất nhiều hệ lụy. Thứ nhất là tăng trưởng toàn cầu có thể sẽ suy giảm do tăng trưởng tại Trung Quốc thì yếu đi. Thứ hai là giá của rất nhiều loại hàng hóa như sắt thép, quặng sắt sẽ suy giảm. Và thứ ba là dòng vốn vào cổ phiếu toàn cầu cũng sẽ suy giảm theo sau rất nhiều rủi ro đã xảy ra với thị trường Trung Quốc cũng như là thị trường quốc tế. Tóm lại thì chúng ta đánh giá và cùng hy vọng rằng Evergrande sẽ được giải cứu. Còn trong trường hợp ngược lại mà Evergrande phá sản thật thì dù ít dù nhiều, dù trực tiếp hay là gián tiếp, và dù mức độ ảnh hưởng nó có thể ít hơn so với vụ Lehman Brothers xảy ra tại thị trường Mỹ năm 2008 nhưng mà chắc chắn nó cũng sẽ có những ảnh hưởng nhất định đến thị trường chứng khoán. Dạ vâng, xin cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Còn bây giờ thì anh có thể tổng kết về thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, thị trường chứng khoán tuần qua giảm nhẹ 1,5 điểm, tương đương với mức giảm 0,11%. Trong đó đáng chú ý là ngày thứ ba, thị trường giảm trên 10 điểm và có thời điểm giảm tới 20 điểm sau thông tin là tập đoàn Evergrande có thể phá sản. Điểm nhấn trong tuần qua là một loạt các cổ phiếu nhỏ có chất lượng tài chính thấp giảm mạnh, thậm chí là giảm sàn trong nhiều phiên, ví dụ như là TGG, BII, APG, GKM, SMT hay là AGM vân vân, cho thấy là dòng tiền đang có dấu hiệu phân phối ở nhóm này. Tuy nhiên thì dòng tiền có vẻ đang tìm lại với nhóm ngành ngân hàng, nhóm ngành trụ cột chống đỡ cho VN Index khi mà nhóm này tăng 1,3% về điểm số và tăng tới 26% về giá trị giao dịch khớp lệnh. Dạ vâng, vậy tình hình mua bán cổ khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất và tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại vẫn tiếp tục bán dòng và đã là tuần bán dòng thứ 7 liên tiếp. Giá trị bán dòng đạt là 2.190 tỷ. Các mã bị bán dòng mạnh là VIX, quỹ ETF Diamond, HPG và Novaland. Trong khi đó các mã được mua nhiều là Vinhome và MBB. Lãi suất và tỷ giá thì tăng nhẹ trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì lần lượt tăng 4 điểm và 12 điểm cơ bản lên mức là 0,68% một năm và 0,88% một năm. Có thể phần nào cho thấy là nhu cầu vốn thì đang tăng dần sau khi một số tỉnh, thành phố đang nới lỏng dần giãn cách xã hội. Tỷ giá cũng tiếp tục tăng 10 đồng lên mức là 22.640 đồng và 22.870 đồng cho chiều mua và bán. Như vậy trong tuần này sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ thưa anh? Trong tuần này thì có hai thông tin rất là quan trọng ảnh hưởng đến thị trường. Thứ nhất là tăng trưởng GDP quý 3 thì sẽ được công bố. Tăng trưởng GDP quý 3 thì chắc chắn là sẽ giảm mạnh rồi. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn đâu đó hy vọng rằng tăng trưởng quý 3 sẽ ở mức là dương, tóm lại là không âm. Nếu như tăng trưởng GDP quý 3 này ở mức âm thì đây có lẽ sẽ là
lần đầu tiên sau rất nhiều năm chúng ta mới có một mức tăng trưởng âm. Thông tin thứ hai là sẽ là về giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì trong cái lần gần nhất thành Hồ Chí Minh đã xin thêm 2 tuần giãn cách xã hội vì nhiều lý do. Tuy nhiên thì từ các cái thông điệp được truyền đi thì chúng ta có thể ngầm hiểu rằng thành phố Hồ Chí Minh sẽ không tiếp tục giãn cách xã hội nữa, và đây sẽ là lần giãn cách cuối cùng của thành phố Hồ Chí Minh theo chỉ thị 16. Thì chúng ta hãy cùng chờ đợi xem thì điều này có thành hiện thực hay không, và Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục kiểm soát Covid thế nào sau chỉ thị 16. Vâng, vậy anh Hoàng có nhận định gì về thị trường chứng khoán tuần này không ạ? Vâng, thì đối với các cái cổ phiếu nhóm vốn hóa nhỏ mà đã tăng trần nhiều phiên trong tuần trước đó, và trong tuần này thì đã có dấu hiệu phân phối với việc giảm mạnh và giảm sàn, ví dụ như là GKM, APG, TGG, BII, SMT và DDV vân vân, thì chúng tôi cho rằng cái nhóm cổ phiếu này có thể tăng trần thêm một vài phiên sau cái đợt giảm mạnh đầu tiên. Tuy nhiên thì xu hướng để nhóm này có thể vượt cái vùng đỉnh gần nhất là rất khó sau khi dòng tiền đã có dấu hiệu rút ra khỏi nhóm này rồi. Việc mua đuổi cái nhóm cổ phiếu này trong lúc mà tăng thì rất là nguy hiểm. Còn đối với một số nhà đầu tư mà chấp nhận mạo hiểm và muốn ăn cái nhịp T3 của nhóm cổ phiếu này thì cũng nên thận trọng và bán cổ phiếu ngay khi hàng về tài khoản. Còn với các cái cổ phiếu vừa và lớn thì chúng tôi thấy rất nhiều cổ phiếu đã có cái vùng đi ngang tích lũy tương đối là tốt. Ví dụ như là hầu hết cổ phiếu ngân hàng này, FPT này, các cổ phiếu bất động sản như là Nam Long, Khang Điền này, và hầu hết các cổ phiếu chứng khoán như là SSI, VND đều có vùng tích lũy đi ngang khá là tốt. Xác suất giảm mạnh nữa là không cao, và thông thường với các cái cổ phiếu có kỳ vọng tăng trưởng dương và có vùng tích lũy đi ngang tốt như vậy thì thường là chúng tôi sẽ khuyến nghị là mua vào. Nhưng do hiện tại thì cái mùa báo cáo tài chính quý 3 đã đến gần, và có thể sẽ có một bộ phận không nhỏ các công ty có lợi nhuận suy giảm do ảnh hưởng của giãn cách xã hội kéo dài và Covid-19. Cho nên theo chúng tôi, nhà đầu tư chỉ nên dành một phần nhỏ số tiền để mua vào các cái cổ phiếu này. Phần còn lại thì có thể đợi phản ứng của thị trường với diễn biến lợi nhuận. Nếu mà doanh nghiệp có lợi nhuận tăng trưởng dương thì đương nhiên là tiếp tục mua tiếp rồi. Tuy nhiên thì nếu mà doanh nghiệp ra báo cáo tài chính với lợi nhuận tăng trưởng âm mà giá cổ phiếu không giảm mạnh nữa thì chúng tôi cho rằng vẫn có thể tiếp tục mua vào bằng phần tiền còn lại. Dạ vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.